Okay, last week we are talking about the Kalupacha Padiganga Katha. It's a very long. So when we talk about this kind of ascetic practice, like I said before, this is balancing our mind. Yeah, sometimes our mind is mostly together with the greed, hatred, delusion, some kind of negative forces, negative unwholesome consciousness. And sometimes there are good or wholesome consciousness in our mind. So by practicing this kind of ascetic practice, we are making, or we are trying to make balance, not to go to the unwholesome consciousness and stand still or holding the good or wholesome consciousness all the time. Yeah. So here too, Kalupacha Badiga, Kalupacha Badiganga, the later food refusers practice. You know, mostly when we are eating, mostly we eat without mindfulness. Then without mindfulness, if we eat without mindfulness, then the greed is overwhelmed. Yeah, mostly we eat greedy with the greed. So with the too much attachment on food. So that's why by practicing this, we can closely watch our what's in our mind, like that. Yeah. So I think at previous time also I said my experience. Sometimes while I'm eating, actually my stomach is full already, but when the people come to say, Bande, some more rice, okay, my stomach is full. But when I look around the table, there is some nice food I haven't eaten. Then I want to eat more again. Yeah, so then it means I follow my greed. Yeah, I follow my greed. So this ascetic practice can can avoid such a idiom. Yeah, so that's why. So later food refusers practice means to get rid of the greed when we are eating. Yeah, and also there is some Vinaya rules, monastic codes. Monks are not allowed to eat after showing sign of being enough. So if we eat after saying that's enough, then we break such these monastic codes. Okay, so Kalupacha Badiga, the later food refusal practice is a very clear. And after showing the sign of being enough, it is not allowed to eat. That is a key point. Tuần trước thì chúng ta đang học về cái hạnh pháp hạnh khổ hạnh là không ăn đồ ăn tàn thực, và chúng ta đang nói rằng việc thực hiện cái hạnh này là cái cách để chúng ta có thể quân bình cái tâm của mình, bởi vì bình thường thì cái tâm của chúng ta rất dễ bị chi phối bởi các cái ô nhiễm là tham, sân và si. Và những cái tâm bất thiện nó rất dễ sinh khởi, và đôi khi những cái thiện tâm nó cũng có thể sinh khởi được, nhưng mà
bằng cái việc là thực hiện cái pháp hạnh đầu đà này, thì chúng ta sẽ nỗ lực để hướng cái tâm của mình về hướng phát triển những cái thiện tâm, mà không hướng về những cái hướng phát triển những cái bất thiện tâm, và duy trì cũng như là phát triển những cái thiện tâm. Và cái hạnh mà Kalupachapati-kanga này là hạnh không ăn đồ tàn thực này, chủ yếu nó giúp cho cái người thực hành phát triển được cái chánh niệm. Thường ấy, thì khi chúng ta ăn, chúng ta rất dễ là ăn trong cái sự thất niệm, và khi đó thì cái tâm tham nó dẫn dắt và chi phối, khiến cho chúng ta rất dễ dính mắc vào những cái đồ ăn. Và thông qua cái việc thực hiện cái pháp hạnh đầu đà này thì chúng ta sẽ tăng cường cái năng lực có thể theo dõi cái tâm của mình một cách sát sao. Và tôi nhớ rằng tôi đã từng chia sẻ cái câu chuyện, những cái kinh nghiệm trước đây của tôi đã trải qua với quý vị về việc có những khi mà lúc đang thọ thực thì tôi cũng cảm thấy cái bụng của mình cũng tương đối no rồi. Thế nhưng mà nếu mà có những cái vị tín thí thí chủ đến mời mọc là bạch sư, sư hãy dùng thêm đồ ăn đi ạ, thì lúc đó mình mặc dù cảm thấy là bụng thì cũng tương đối no rồi, nhưng nếu mà tôi nhìn quanh cái bàn và phát hiện ra là trên bàn vẫn còn những cái món ăn ngon mà mình chưa có thử, thì lúc đó cái tâm của tôi nó sẽ dấy khởi cái mong muốn là ăn thêm nữa. Điều đấy có nghĩa rằng là tôi đang cho phép mình là chạy theo cái tâm tham của mình. Và do vậy cái việc mà thực hiện cái pháp hạnh đồ đà này nó sẽ cho phép tôi có thể ngăn tránh được cái việc theo đuổi để cho cái tâm tham đó chi phối, và có thể loại trừ được cái sự chi phối của tâm tham này trong lúc mà mình đang ăn. Ngoài ra thì xét về trên tạng luật đó, thì luật của tỳ kheo cũng không cho phép các vị tỳ kheo được phép ăn thêm sau khi mà đã có những biểu hiện về việc là đã tạo được đủ dùng. Cho nên nếu mà một vị tỳ kheo mà vẫn tiếp tục ăn sau khi có những cái biểu hiện hoặc là đã nói ra miệng rằng ăn cũng đủ rồi, thì có nghĩa là cái vị tỳ kheo đó đã vi phạm cái giới luật này. Thì nhìn chung xét về cái pháp hạnh đồ đà này thì nội dung của nó cũng tương đối rõ. Nó chỉ yêu cầu việc là cái người thọ cái pháp hạnh đồ đà này sau khi mà đã biểu hiện những cái dấu hiệu về việc là mình đã ăn đủ, thì cái người đó sẽ không ăn thêm nữa. Thì đây chính là nội dung chính của cái pháp hạnh này. Okay, let's continue to what are the benefits of this ascetic practice. One is far from committing an offense concerned with extra food. So this is the monastic code that I have already told you. There is no overloading of the stomach. So when we eat with greed, when we were talking about the Ikasanika, my personal experience when I was a novice, overloading of the stomach. I told you I cannot even move. When I sleep, I cannot get up. So something like that. Yeah, it's an overloading of the stomach. Yeah, it will be a lot of disadvantage of your health. So overloading of stomach, if you practice this ascetic practice, no overloading of the stomach, and there is no keeping food back. In Europe, some people come to me and they offer me, Bande, this food is for today,
and that food is for tomorrow or something like that, I have to keep it in the refrigerator. And but if we practice this ascetic practice, there is no keeping food back. We don't need to keep, because we eat what we have today, and at the same time, on the same posture. Yeah. So that's why there's no chance to keep back, and there is no renewed search for food, because we practice this ascetic practice. After eating, we don't eat anything more. So that's why we don't need to search for food for that day. Yeah. And he lives in conformity with the principle of pureness of wishes and so on. Yeah. So this is a benefit. So the rest was the same. So that's why I will stop here. Okay. Bây giờ chúng ta sẽ nói về những cái lợi ích của việc thực hiện cái pháp hạnh Đồ Đà này. Cái lợi ích đầu tiên đó là sẽ ngăn ngừa một cái người thực hành phạm phải cái lỗi, những cái lỗi lầm liên quan đến giới luật của tỳ kheo, đó là thọ thực thêm, tức là ăn đồ tàn thực. Cái lợi ích thứ hai đó là chúng ta sẽ không có để cho dạ dày của mình bị bội thực. Và tôi nhớ rằng là tôi đã từng kể cho quý vị nghe về cái kinh nghiệm của mình khi còn là một cái chú sa di nhỏ, thì tôi đã từng ăn nhiều đến mức làm cho cái bụng của mình quá no đến mức gần như là bội thực vậy. Và tôi nhớ là tôi đã từng kể cho quý vị rằng thậm chí là ăn no đến mức mà tôi không thể nào đứng dậy nổi. Và như vậy thì cái việc mà chúng ta nếu mà để cho cái tình trạng này tiếp diễn thì nó sẽ tạo ra rất nhiều những cái bất lợi cho sức khỏe của chúng ta. Cái lợi ích thứ ba của việc là thọ cái pháp hạnh Đồ Đà này đó là việc chúng ta không phải tránh khỏi phải cất giữ thức ăn. Ở đây thì khi mà tôi ở châu Âu thì tôi cũng có những cái vị thí chủ, đôi khi họ đem vật thực đến dâng cúng thì họ cũng nói rằng, họ cũng dặn dò tôi là thưa sư, cái thức ăn này là con dâng cúng để cho sư dùng ngày hôm nay, còn cái thức ăn kia là con dâng cúng để cho sư có thể dùng vào ngày mai. Và khi họ làm như vậy thì tôi buộc phải dự trữ thức ăn vào trong tủ lạnh. Còn khi mà nếu tôi thọ cái pháp hạnh Đồ Đà này thì sẽ không cần phải dự trữ bất kỳ một cái thức ăn nào, bởi vì cái người thọ cái pháp hạnh Đồ Đà này họ sẽ chỉ ăn những gì mà được dâng cúng ngày hôm nay và ăn trong cùng một cái oai nghi, và như vậy thì không có cái cơ hội để mà tích trữ đồ ăn cho những cái ngày hôm sau. Và cái lợi ích tiếp theo của cái việc thực hiện cái pháp hạnh Đồ Đà này đó là những người này sẽ sống đúng theo cái hạnh là tiểu dục chi túc. Phần còn lại của những cái lợi ích này thì nó cũng tương tự, cho nên là tôi cũng không cần phải nói thêm kỹ lưỡng nữa. So let's continue to the forest. Let's go to the forest. Okay. So next ascetic practice is Aranyikanga Kata, the forest dwellers practice. Okay, at least most of the people who likes Buddhism, they always wishes to stay in the forest at least for a few days or something like that. Yeah, but some people they never wish to stay in the forest, you know. But some Buddhist people who likes the Buddha's teaching,
who likes a meditation or something like that, those people always wish to stay in the forest. My personal likes is to stay in the forest, but but until now, my wish is not fulfilled yet. But when I study in Sri Lanka, I stay in the forest, in the very thick forest. There is still one tiger, not tiger, leopard, an elephant or something like that. Yeah. So a lot of wild animals are there. It's a very interesting place. So when you visit Sri Lanka, you should go to the forest. I stay in a cave and practice 60 days. I had a lot of very nice experience there. So peaceful. So, okay. So this is about my experience about the forest. So the forest dwellers practice. So forest dweller are here the words. Let me say about the words aranya. Yeah, aranya in Pali. In English is a forest. Yeah. It means refers to a person who lives in forest. Yeah, aranyika. Yeah, ika. Yeah. So aranya, forest, ika is refers to a person who lives in the forest. So the forest dwellers practice. So the how to undertake this ascetic practice is easy to know that I refuse an abode in a village or in a city, but the first way is not very direct. So the second one you can undertake. I undertake the forest dwellers practice. So this is how to undertake this ascetic practice. Và chúng ta sẽ chuyển sang cái nội dung tiếp theo, tức là cái pháp hành đầu đà thứ 8, đó là cái hạnh ở rừng. Trong tiếng Pali gọi là Aranikanga. Phần lớn những cái người mà có những cái sự ưa thích đối với cả đạo Phật thì cách này hay cách khác họ đều có cái mong muốn được ở rừng trong ít nhất là trong một vài ngày. Có thể là trên thực tế có những người thì không bao giờ mong ước cái việc ở rừng như vậy, nhưng mà những cái người mà thường là có một cái sự ưa thích đối với cả cái giáo lý của Đức Phật dạy, rồi thích thiền tập thì luôn luôn mong muốn là sẽ được sống ở trong rừng. Và bản thân cá nhân của sư thì sư nói rằng sư cũng rất thích ở trong rừng, và mong ước của sư là được có một cái trú xứ ở trong rừng. Tuy nhiên thì cái ước nguyện này cho đến giờ phút này cũng chưa được hoàn tất, và chỉ có khi mà sư đang học ở Sri Lanka thì sư mới có được cái trải nghiệm là sống ở trong rừng. Và khi đó thì Sri Lanka là một cái xứ sở mà nơi đó còn rất là nhiều cái tự nhiên theo cái kiểu hoang dã, nó vẫn còn, và còn rất là nhiều những cái con thú hoang như là hổ, báo, voi, vân vân. Và sư đã có cái trải nghiệm sống trong một cái hang đá, trong một cái hang động trong vòng 60 ngày để thực hành, và sư đã có rất là nhiều những cái trải nghiệm thú vị ở nơi này, vô cùng an lạc. Thì nói về cái hạnh ai duyệt cho mọi người vào, mọi người để ý dùm chị nhé, thỉnh thoảng vẫn có. Nói về cái pháp hạnh đầu đà hạnh ở rừng này thì cái từ Pali của nó là Aranikanga, thì trong đó cái từ gốc của nó là Arani. Arani có nghĩa là khu rừng, và cái từ Ika ở đây có nghĩa là người, cho nên là Iranika
ở đây có nghĩa là cái người sống ở trong rừng. Và cái pháp hạnh Đồ Đà này được thọ bằng cách là một người lập nguyện rằng tôi sẽ không ở trong trú xứ một xóm làng, hoặc là tôi lập hạnh sống ở rừng. Let's continue. Now that forest dweller must leave. It's still when I still mute, unmute, it was still disturbing you. No, Bhante, it's Now, quite okay. okay. Sometimes okay, yeah. So if okay, because I forgot to some words already talk. Yes, I'm got to move it's because normally we don't make unmute. Yeah. Okay, right. Lindsay, you don't need to unmute. Better if you have a disturbing noise or something like that, and you can. I will mute. No problem. Yeah. Not for today. If not, unmute. Okay, that forest dweller must leave an abode in a village in order to meet the dawn in the forest. So this is one information, you know. If I have already undertook the forest dwellers practice, and there is some Sangha meeting, or there is some Dhamma talk in a village or in a city, and I go to the city and I gave a lecture or Dhamma talk, and until dawn I can stay in the city or in the village. But before dawn, I have to reach in the forest. So it means like that. Yeah. So even though I'm the forest dwellers practitioner, and I can go. I'm allowed to go to the city for a Dhamma talk and giving a lecture, but I must be in the forest when it's dawn. Yeah. So it means like that. Cái người mà thực hiện cái pháp hạnh Đầu Đà sống ở rừng này thì sẽ phải đảm bảo rằng là mình sẽ phải rời bỏ cái trú xứ ở trong xóm làng để có thể vào rừng vào lúc bình minh. Điều đấy có nghĩa rằng nếu mà một người đã nguyện là thọ cái pháp hạnh Đầu Đà này, thì cái người đó, nếu trong trường hợp người đấy có một cái cuộc họp của tăng đoàn, hoặc là cần phải giảng pháp, thuyết pháp ở trong thành phố, thì người đó có thể ở tại thành phố. Tuy nhiên chỉ được ở cho đến một lúc, mà còn lại là đến lúc mà khi mà bình minh lên vào cái ngày hôm sau ấy, thì cái người đó bắt buộc vào cái thời khắc đó là đã phải ở trong rừng rồi. Có nghĩa rằng cái người mà thọ cái pháp hạnh Đầu Đà, hạnh ở rừng này, thì cái người đấy vẫn được phép là đi vào làng, đi vào thành phố để có những cái pháp sự như là thuyết pháp hoặc là giảng pháp, vân vân. Tuy nhiên người này buộc phải quay trở lại khu rừng vào cái lúc mà bình minh lên. Okay, so now we need to define what is forest. So if we want to make a definition of the village forest, then we need to define what is village too. So if we know what the village is, then we know what the forest is. So that's why firstly we will have to give a definition of village. Yeah. So herein, a village is about
is the village. So a village abode is a village itself with its presence. Yeah, with its presence, a village may consist of one cottage. So there is only one cottage or a hut or a house. It's called a village, or several cottages. It may be enclosed by a wall or not. So sometimes some village have a wall, but some may not have. And have human inhabitants or not. Oh, okay. So here, there is no human living, but there must have a house at least. Yeah, they may travel, or they may stay in the city, and they build a house there, and they stay there for some times, and mostly they stay in the city. Even though that situation, it is called the village, or it can be also a caravan. Yeah, that is inhabited for more than 4 months. So even it's not a house, it is a caravan, but that is inhabited for more than 4 months. So it is called a village. Trước hết thì chúng ta cần phải định nghĩa là khi mà chúng ta nói đến cái pháp hạnh này là hạnh ở rừng, thì chúng ta cần phải định nghĩa xem là rừng là gì đã. Và ở đây thì không phải là chỉ có mỗi rừng không, mà chúng ta cần phải định nghĩa cả cái từ là ngôi làng. Nếu mà chúng ta hiểu được ngôi làng nghĩa là gì thì chúng ta cũng có thể hiểu được rừng nghĩa là gì. Vì thì chúng ta sẽ đến cái định nghĩa về ngôi làng trước. Thì ở đây ngôi làng là một cái chú xứ mà có là một cái khu đất mà có những cái ranh giới. Ở trong làng thì có thể bao gồm một hoặc là một vài những cái mái nhà tranh, và nó có thể được bao bọc bởi tường rào hay không. Nó có thể có những người trú ngụ, có người trú ngụ ở trong đó hay không. Nhưng mà ít nhất thì nó phải là có một cái ngôi nhà, tức là có một cái ngôi nhà để ở. Ở đây nó nói đến cái việc là cái định nghĩa về làng á, là nó có thể có hay không có những cái cư dân trú ngụ ở trong đó, có hay không có cái ranh giới là cái bức tường bao quanh để làm biên giới, nhưng nó bắt buộc nó sẽ phải có ít nhất là một cái ngôi nhà ở trong đó. Và thậm chí nó có thể là một cái chiếc xe caravan, tức là một cái chiếc xe mà người ta có thể cái xe di động mà người ta có thể sống ở trong đó. Nếu mà ngay kể cả cái chiếc xe đó, nếu mà người ta đã ở trong đó ít nhất là 4 tháng thì nó cũng có thể được coi như là một ngôi làng. Okay. So let's continue. What is village presence? Yeah, what is a village presence? Cover the range of a stone thrown by a man of medium stature, standing between the gateposts of a walled village. Okay, and if there are 2 gateposts, as at Anuradhapura in Sri Lanka, and so this is one point of view. Village presence cover the range of a stone, yeah, stone thrown by a man of medium stature, yeah, from the gateposts of the wall, yeah, between the gateposts of the wall village. And the Vinaya experts say
let me tell you in advance, this is not a very, very important message to practice this ascetic practice. You know, in today, nowadays, it's a very easy to recognize, oh, this is a village, or this is a city, and this is a forest. Yeah, forest. So that's why this information is just a general knowledge, what the text says. Yeah, what is in the text. And the Vinaya experts say that this stone throw is characterized as up to the place where a thrown stone falls, as for instance, when young men exercise their arms and throw stones in order to show off their strength. But the Sotanda expert is a one Shin. Sotanda experts said that it is up to where one thrown to scarecrows normally falls. Okay, so the first one is median stature standing, a man of median stature. And here, where thrown falls, young men exercise their arms, throw stones in order to show off their strength. But Sotanda, according to the Sotanda, just not very far away, you know, where one thrown to scare the crows normally falls. In the case of an unwalled village, the house present is where the water falls when a woman standing in the door of the outermost house of all throws water from a basin. So, is it above the paragraph is if there is a wall, yeah, there is a wall, but if there is, the village is not, there is no wall in the village, the house present is very, very, not very far, yeah, very, very close from a basin, yeah. So when you throw water from the basin, that the water, the area, the water spread or the water reach, yeah. And within a stone throw of the kind already described from that point is the village. And within second stone's throw is the village present. Okay, so let me say briefly, there is a house, yeah, there is a house, maybe in the ancient time there might be basin, yeah, there is a basin, and a woman throw the water maybe around here, yeah. So from that point, they throw the stones, yeah, stone thrown by a man of median stature, and this one, the first time when you throw the stone, where the stone reach, it is a village. And second, and again he throw a stone second time, and the stone reached there. So until this is village present. Okay, this is first step. Yeah, what is a village? This is called a village. Until here, first stone reach, and second stone reach is a village present. So briefly to say, you can understand clearly in this way. Okay. Bante, may I ask you? So when you refer to the basins of the house, what do you mean? Where is the holder, the container of the water? Yeah, container. Container where you can wash, what is it? You can wash dishes or something like that. Yeah. Okay. Yeah. Standing in the door of the outermost house of all throws water from the basin. This one also we can. This is approximate. We can. This is we guess and we say.
we don't know exactly. And also not very important one, you know. Yeah, it sounds complicated. Yeah, according to what is written, is complicated. Yeah, so then you can explain with this what I write. Yeah, this house and a man. You know, there is a basin. There's a water through there. Yeah, and then from here, a man is standing there. A man of medium stature, and he throw a stone, and the stone reach there. It is called the village. And again, that a man of medium stature, he throws second stone, and the stone reach there. It is a village prison. So you can explain in this way. It is more clear. Okay, yes, okay. Okay. Thì trước hết là anh sẽ dịch cái phần bản văn được nói ở trong cuốn Thanh Tịnh Đạo. Ở đây thì người ta nói rằng là cái phạm vi của cái ranh giới của làng ấy là được tính là phạm vi một cái hòn đá rơi xuống do người có tầm vóc trung bình đứng ở cổng làng ném ra, hoặc là nếu trong trường hợp mà nếu mà có hai cái cổng làng như là ở Anuradhapura, đây là tên một cái địa điểm ở Sri Lanka, và những cái chuyên gia về đạo luật đó, hay còn gọi là luật sư, thì nói rằng cái tầm ném đá là được xác định bằng việc là cái khoảng cách mà hòn đá được ném nó rơi xuống trong trường hợp mà một cái người thanh niên luyện cánh tay ném cái đá này để mà có thể biểu thị cái sức mạnh của mình. Thế còn lại các chuyên gia mà theo tạng kinh á, hay là còn gọi là các vị pháp sư, thì lại nói rằng là nó được xác định bằng cách là tính đến cái khoảng cách mà một người ném cái hòn đá để mà xua đuổi những cái con quạ. Thì trong cái trường hợp của một cái ngôi làng mà nó không có cái hàng rào vây quanh, thì cái ranh giới của cái ngôi nhà là được tính là cái nơi mà một cái người phụ nữ đứng ở cửa nhà hắt nước ra, thì khi cái chỗ nào mà nước nó rơi xuống á, thì đấy chính là cái ranh giới của ngôi nhà. Và cái điểm mà cái tầm đá ném của cái hòn đá tính từ cái điểm mà nước rơi xuống này thì nó sẽ được coi là ngôi làng. Còn cái hòn đá được ném lần thứ hai từ cái vị trí này thì nó sẽ được tính đấy là ranh giới của làng. Nghe thì có vẻ rất là lằng ngoằng, thế cho nên là sư đã diễn giải tất cả những cái nội dung ở trong cái bản văn ở cái đoạn này ra bằng một cách đơn giản như sau. Mọi người nhìn thấy trên khung hình á, là sư có vẽ một cái ngôi nhà với cái mái hình tam giác, cái hình chữ nhật, với cái ngôi nhà đó. Và ở đó thì cái ngôi nhà nó sẽ có một cái chậu nước, hoặc là nơi mà cái người phụ nữ nội trợ trong gia đình giặt giũ, hoặc là thì nếu mà cái người phụ nữ đó đứng ở bậu cửa mà hắt nước từ cái cửa nhà đó đến cái điểm nào, thì cái điểm rơi đầu tiên á, cái điểm rơi đầu tiên đấy chính là phạm vi ranh giới của ngôi nhà. Đấy chính là cái ranh giới của nhà, đấy là cái điểm mốc đầu tiên mà chúng ta cần phải nhớ, đó là ranh giới của ngôi nhà. Từ cái điểm mốc này, một cái người thanh niên có tầm vóc trung bình ném đá, nó điểm rơi ở đâu nó sẽ được tính, đấy chính là
ngôi làng. Nó sẽ được tính đấy là phạm vi của làng. Và từ cái điểm rơi này, nếu mà có cái người thanh niên với tầm vóc trung bình mà ném đá lần thứ hai, thì điểm đá rơi ở đâu nó sẽ chính là ranh giới của ngôi làng. Thì đây chính là những cái cách mà trong cái bản văn này nó đã xác định những cái cách tính mốc, những cái khoảng cách hoặc là những cái ranh giới cụ thể được hiểu, được quy định theo cách như vậy. Thì sư có nói rằng là trong cái thời đây là cái cách mà người ta quy định ở trong cái thời xa xưa, để mà phân đâu là ranh giới của ngôi làng, đâu là thành phố, đâu là khu rừng. Thế còn lại trong cái đời sống hiện đại hiện nay thì cái việc phân biệt đâu là làng, đâu là thành phố, đâu là rừng nó không còn khó khăn nữa, và chỉ cần nhìn qua là người ta cũng có thể biết được rồi. Cho nên rằng là sư nói rằng là những cái chi tiết và quy định kỹ lưỡng như thế này thì nó không còn quá là thiết yếu và quan trọng nữa. Yes, Okay. So let me tell you a little bit. So there is a two ways, yeah. There is a two kinds of village. Two kinds of village. The first one is there is this is a village, yeah, village house, a lot of house, and this is the gate, yeah. This is the gate, yeah. This is the gate, gate of the village. So if there is a gate, yeah, if there is a gate, and the man standing between the gate posts, yeah, between the gate posts, and he throws a stone, yeah. So till the gate is called village. If there is a gate, if there is no gate, it's a different, yeah. So if there is a gate, men stand between the gate posts, and then he throws a stone, so stone reach there. So this is called the village prison. Village prison means nearby village, not the forest. It means like that, not the forest, yeah. Okay, this is the village with gates. And another one, there is no what is it, gates, yeah, there is no gates. Then so water, a woman from the basin, water throw, and maybe around here, and then a man stand here and then throw a stone, yeah. So the stone reached here. So until this area, it is called village. And again, the man again he throw a second stone reached there. So it is called the village present nearby village. So why we are talking about this, some people may be confused. They may build a monastery, forest monastery here. It is not allowed. It means like that. So, yeah. So it is not a forest, even though not very not in the middle of the house, not in the with in not in the village, but he may build a forest monastery there. No, it is not called the forest monastery because it is still village present. So that means like that. Yeah, there's a two ways to understand what is village and what is village present. Ở đây nó có một cái có lẽ là vừa nãy khi con nói rằng là cái ranh giới của làng nó là một cái thuật ngữ nó không được chính xác lắm. Có lẽ dịch là phụ cận làng thì cái village prison đó, thì là nó sẽ dễ hiểu và nó chính xác hơn. Ở đây tức là sư đang vẽ cho chúng ta có hai trường hợp, là một cái trường hợp
để mà xác định cái phạm vi thế nào là phụ cận làng và cái nơi mà à, để mà xác định cái nơi mà có thể người ta xây một cái ngôi chùa ở trong rừng là một cái thiền viện ở trong rừng, thì phạm vi thế nào thì nó có thể bị xác định là nó bị vào trong cái khuôn viên hoặc là cái ranh giới của làng. Thì nó có hai trường hợp. Cái trường hợp đầu tiên đấy là nếu trong trường hợp mà làng đó nó có cái cổng. à, Làng thì như trên chúng ta đã nói là cái nơi mà có những cái ngôi nhà khác nhau ở trong cái phạm vi của ngôi làng đó. Thì nếu mà trong trường hợp cái làng này nó có cái cổng thì cái gọi là cái khu vực mà phụ cận làng nó được tính từ là cái tầm ném đá của một cái người thanh niên với chiều cao trung bình, với tầm thước trung bình, đứng ở cổng làng ném đá ra, thì cái khoảng cách đó nó được tính gọi là phụ cận của làng. Nó được coi là nơi mà cái bao bọc cái vùng phụ cận của cái ngôi làng đó. Và như vậy thì cái vùng phụ cận này nó vẫn không được tính là phạm vi của rừng. Nó vẫn được tính là phạm vi của làng, phụ cận làng. Còn trong trường hợp một cái ngôi làng mà nó không có cổng ấy, thì người ta sẽ tính bằng cách là người ta lấy một cái ngôi nhà mà nơi đó cái người phụ nữ mà đứng ở bậu cửa nhà mà hắt nước ra ấy, thì đấy là cái mốc của gọi là cái phụ cận nhà. Ừ. Và từ cái mốc của cái phụ cận nhà đó thì một người đàn ông với cái kích thước trung bình ném đá ra, thì cái khoảng cách đầu tiên của cái ném đá đấy được coi là cái khoảng cách của làng. Và từ cái khoảng cách, từ cái điểm mà ném đá ra đấy mà lại ném đá một lần thứ hai nữa, thì cái phạm vi đấy nó được coi là khu vực phụ cận làng. Và trong toàn bộ cái khu vực này thì nếu mà người ta xây chùa chiền hoặc tự viện ở đó thì không được phép, bởi vì lúc đấy nó không được, nó vẫn nằm ở trong cái phạm vi của khu làng, tức là chùa trong làng chứ không phải là chùa trong rừng. à, thì cái mục đích mà người ta phân biệt là để tính là xác định như vậy, cho nó rõ ràng cái ranh giới của các cái địa điểm này, các cái nơi chốn này. Okay. So if you want to remember with the Pali words, here Pali Gama means a village, and next one Gamupachara. Here Upachara means nearby, close. Gama and Upachara means the nearby the village. So we are talking about with these two words. Và nếu mà chúng ta muốn nhớ cái từ Pali á, mọi người có thể nhớ cái từ giao từ thứ nhất đó là Kama, có nghĩa là làng, và Kammu Pachara có nghĩa là phụ cận làng. Bởi vì cái từ Upachara có nghĩa là cận, lân cận, gần, thì cho nên nó ghép lại với nhau là Kammu Pachara có nghĩa là khu vực phụ cận làng. Okay. We'll continue a little bit because we start late. So now you have finished. What is forest? What is forest? Forest, according to the Vinaya method, firstly, is described as except the village and its presence, all is forest. So clear, yeah. So it's I highlighted this with the blue color. You can remember this, except the village and its presence. So we have already talked about what is a village and what is village presence. So except these two, all is forest. This is according to the Vinaya. According to the Abhidhamma and Abhidhamma method, it is described as having gone out beyond the boundary post, all that is forest. So
haven't gone out beyond the boundary post. It is more clear, Abhidhamma, Nekamidawa, Bahi, Inda Kila. Yeah, Inda Kila, Sabamitan, Aranyan. So there is a boundary of the village. If once you left the boundary, all is forest. So this is a Abhidhamma method. But according to the Suttanta, Suttanta method, its characteristic is this: if forest abode is 500 bound lengths distant. We don't know exactly what is 500 bound lengths. So maybe around 500 meter or 1000 meter around. Yeah, so 500 bound lengths distance is Asian methods, Asian way of measurements. We don't know exactly. That should be defined by measuring it with the strong instructor's bound from a gatepost of a wall village. Yeah, with the arrow. Yeah, with the arrow, arrow not thrown by an ordinary man. Is a strong instructor's bound, and he throw. Yeah, he shoots the arrow, and the arrow reach there. This is the forest. From the range of the first stone's throw, from the unwalled one up to the monastery wall. Yeah, so it's not very important one, but you can remember it. 500 bound lengths distance. How to measure it? We can make a measurement. The strong instructor's bound. He shoots the arrow. Yeah, arrow that the arrow reach there is a forest. Okay, we can remember like that. But the first two is very easy to remember or easy to understand. Bây giờ chúng ta đã xem xét cái định nghĩa về nhà và về làng rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ xem xét đến cái định nghĩa về rừng là thế nào thì được coi là khu rừng. Thì ở đây đã có nói đến 3 phương pháp xác định khác nhau. Nếu mà theo sự xác định mà theo tạng luật thì tạng luật có xác định rằng là cứ ra khỏi, tức là trừ ngôi làng và phụ cận làng ra, tất cả những cái phần còn lại thì đều được tính là rừng. Đấy là theo phương pháp của tạng luật. Thế còn theo phương pháp của tạng vi diệu pháp Abhidhamma thì quy định là ra khỏi trụ mốc ranh giới làng thì sẽ được gọi là rừng. Thì cái phương pháp này thì nó một cách tương đối rõ ràng hơn, tức là nó cái gì mà cứ ra khỏi cái trụ mốc đánh dấu cái ranh giới của làng thì lúc đấy toàn bộ cái phần diện tích còn lại thì được gọi là rừng. Thế còn nếu mà tính theo phương pháp của tạng kinh thì nó lại được quy định là một cái chu xứ ở rừng là cái khoảng cách mà 500 cái độ dài của cái cung. Và ở đây nó còn được hướng dẫn một cách rất là cụ thể, tức là nó phải đo bằng cung của cái người mà dạy bắn cung từ trụ làng hay là từ cái trụ cổng làng, nếu có trong trường hợp là làng có cái ranh giới hoặc là có cái biên giới bao quanh. Còn nếu mà cái làng nào mà không có cái ranh giới bao quanh thì nó sẽ được tính là từ tầm đá ném đầu tiên, nếu mà cái làng mà nó không có cổng, cho đến cái tường của cái chú xứ tự viện ở rừng, thì cái đó lại được tính là khu rừng.
Thì nói đến cái câu chuyện là 500 độ dài cái cung ấy, thì thực ra chúng ta không có biết được chính xác là độ dài của cái cung nó là bao nhiêu. Đây có thể là một cái phương pháp mà được tính ở trong cái thời cổ xưa. Đây có thể dự đoán hoặc là ước tính đâu đó, có thể là 500 mét hoặc là 1.000 mét gì đó. Thì ở đây có nói rằng là được tính là 500 cái cái cái, chiều dài của một cái cung như vậy. Yes, Bante. Okay. Okay, so we'll continue next Monday. Okay, we'll stop here. Cái buổi giảng ngày hôm nay chúng ta sẽ tạm dừng ở đây và chúng ta sẽ tiếp tục học tiếp vào thứ Hai tuần sau. Okay, let's make share and merit. Và bây giờ chúng ta sẽ tụng cái câu kệ chi phước và hồi hướng ạ. Idawada ja amehi sambadam punya sambada sabbe dewa numodando sabba sambadi sadi sabbe dewa numodando sabbe nara numodando sabbe sada numodando sabba sambadi sandiya Kadame yambonyan daukarang aja saduka Ponyene dena nibbana sigam babo mademaya Tanja ponyam mayandema bawe sudisubanina Te sabidam bamode dawa sukhan labando sabada Imina punya kamena mame bala samagamo sadan samagamo hodo ya wanibana badia kayina wacha cedena pamadena mayagada ajayan kama me bande puri panya dataganda idame punya aswakya wahan hodo Idame punya nibbanasa bhajayo hodu imame punya bagan sabasadanam bhajimi idano nyadina hodu sukida hondu nyadayo idano nyadina hodu sukida hondu nyadayo idano nyadina hodu Sukhida hondu nyadayo sadhu sadhu sadhu.